6 loài động vật có thể đánh bại khỉ đột. Khỉ đột hay gorilla là những gã khổng lồ hiền lành, thể hiện nhiều hành động và cảm xúc giống như con người, bao gồm cả tiếng cười và nỗi buồn. Trên thực tế, khỉ đột và con người có 98,3% mã di truyền giống với nhau. Khỉ đột là loài động vật có cơ thể chắc nịch với ngực và vai rộng, bàn tay khổng lồ giống người, có đôi mắt nhỏ, ở giữa khuôn mặt không có lông. Chúng là loài lớn nhất trong số các loài vượn lớn. Rừng ở lưu vực Congo là vị trí ngăn cách giữa hai loài khỉ đột. Chúng sống ở vùng xích đạo châu Phi. Mỗi loài khỉ đột lại chia ra hai phân loài gồm khỉ đột đất thấp và khỉ đột núi. Khỉ đột sống trong các nhóm gia đình từ 5 đến 10 cá thể, nhưng chúng có thể dao động từ 2 đến hơn 50 con. Mỗi nhóm gia đình được lãnh đạo bởi một con đực trưởng thành thống trị, còn gọi là khỉ đột lưng bạc. Kẻ đã giữ vị trí này trong nhiều năm. Con đực nặng gấp đôi con cái, có thể đạt chiều dài từ 1,4 đến 1,8 m và trọng lượng 136 đến 227 kg. Bây giờ hãy cùng mình đến với danh sách những con vật có thể đánh bại nó. Lưu ý danh sách này chưa bao gồm tất cả các loài có thể hạ khỉ đột. 6. Hà mã. Trên cạn, hà mã có thể đánh bại khỉ đột mà không tốn nhiều công sức, trong khi ở dưới nước, hà mã sẽ còn làm điều đó dễ dàng hơn. Một con hà mã lớn gấp 10 lần một con khỉ đột. Vì kích thước to lớn, cơ bắp dày và nhiều mỡ, hà mã cực kỳ khó bị giết. Hà mã có một lớp mỡ đặc biệt dày đóng vai trò như áo giáp chống lại răng của khỉ đột, bên cạnh sự chênh lệch về kích thước của chúng. Chúng ta đã không ít lần chứng kiến cảnh một con hà mã đuổi đánh cả một bầy sư tử hùng mạnh. Những con báo hoa mai đơn độc với kích thước nhỏ hơn sư tử nhiều đã giết được cả khỉ đột trưởng thành, dù điều này hiếm khi xảy ra. Hà mã thậm chí có thể giết những động vật lớn hơn khỉ đột. Chúng có thể giết cá sấu sông Nin, sinh vật có kích thước gấp đôi đến gấp 3 khỉ đột. Sư tử cũng được biết đến là nạn nhân của hà mã. Hà mã có thể dễ dàng giết khỉ đột vì nó có hàm răng lớn hơn rất nhiều và có một trong những cú đớp mạnh nhất so với bất kỳ loại động vật nào trên cạn. Bên cạnh lực cắn, hà mã còn có thể vừa giẫm đạp vừa nghiền nát khỉ đột. Sức mạnh của khỉ đột là khá đáng nể, nhưng một con hà mã là quá lớn để nó có thể xử lý được. Lợi thế duy nhất của khỉ đột so với hà mã có lẽ là trí thông minh của nó, mặc dù mình không tin rằng điều này sẽ giúp ích nhiều cho nó trong trận chiến này. 5. Gấu. Gấu xám Bắc Mỹ đực sẽ nặng hơn gấp đôi so với khỉ đột đực khi cả hai đều đạt kích thước trưởng thành trong tự nhiên. Mặc dù khỉ đột có khối lượng cơ bắp nhiều hơn gấu xám, nhưng điều này không có nghĩa là chúng sẽ giành chiến thắng. Gấu xám Bắc Mỹ không đi săn thường xuyên, nhưng khi đã đi săn, chúng được biết là giết được cả nai sừng tấm trưởng thành, loài lớn hơn nhiều so với khỉ đột. Ưu điểm của gấu so với khỉ đột là chúng có móng vuốt, những móng vuốt rất lớn. Trong khi khỉ đột cố gắng dùng tay đập chết gấu xám, thì những móng vuốt khổng lồ của con gấu sẽ cứa vào da thịt của nó. Khỉ đột có thể thông minh hơn, nhưng một cuộc chiến thường nghiêng về kích thước và cơ bắp hơn là trí tuệ. Khỉ đột dù sở hữu cú cắn mạnh hơn một chút, được hỗ trợ bởi những chiếc răng khổng lồ, nhưng răng nanh của gấu to lớn hơn và vết cắn của nó có thể dễ dàng giết chết khỉ đột. Vì vậy, hàm của khỉ đột không nguy hiểm bằng. Nếu chúng ta đang nói về một con gấu xám hoặc một con gấu Bắc Cực, nó chắc chắn sẽ có lợi thế và sẽ chiến thắng một con khỉ đột. Nhưng nếu là một con gấu đen có kích thước bằng một con khỉ đột hoặc nhỏ hơn, thì khỉ đột sẽ có cơ hội giành được chiến thắng. 4. Sư tử. Cả sư tử và khỉ đột đều có những thế mạnh khác nhau và riêng biệt. Những chiếc răng nanh khổng lồ của khỉ đột được xây dựng để đe dọa hơn là để xé thịt, và chúng vẫn kém hiệu quả hơn so với những chiếc nanh của một con sư tử đực. Nếu sư tử là con đực và đã lớn hết cỡ, sẽ rất khó để thực hiện một cú cắn vào cổ sư tử do bờm của nó quá lớn. Để hạ gục khỉ đột, sư tử không nhất thiết chỉ dựa vào cú cắn của nó. Sư tử sẽ khó giết khỉ đột bằng vết cắn vào cổ, mặc dù vẫn có thể xảy ra, vì cổ của khỉ đột lưng bạc được bảo vệ rất tốt bằng đôi tay khỏe của nó. Tuy nhiên, nhiều người quên rằng trong khi vật lộn với một con vật khác, các loài họ mèo có xu hướng sử dụng bàn chân sau để cắt đứt bất cứ bộ phận nào của đối thủ ngay trước mặt chúng. Chúng có thể làm điều này rất nhanh và gây ra thiệt hại lớn. Rõ ràng một con sư tử có thể giết một con khỉ đột bằng cách này. Trận chiến có thể như sau: sư tử vật lộn với con khỉ đột và rạch bụng nó nhanh chóng bằng bàn chân sau,
đồng thời cố gắng cắn vào dưới cằm của khỉ đột. Hoặc nó có thể cắn một nhát sâu vào gáy khỉ đột và làm đối thủ bị tê liệt. 3. Cá sấu. Trong cuộc chạm trán này, khỉ đột chắc chắn không có cơ hội chiến thắng. Cá sấu có thể to gấp 2 hoặc 3 lần kích thước của một con khỉ đột lưng bạc to lớn. Đó là nếu chúng ta nói về cá sấu nước mặn và cá sấu sông Nin. Hơn nữa, cá sấu sở hữu cú cắn mạnh nhất trong vương quốc động vật, đạt 1,7 tấn trên 1 inch vuông, hoặc thậm chí là mạnh hơn nữa. Tất cả những gì nó phải làm là cắn con khỉ đột và kéo xuống nước. Khỉ đột có xu hướng chiến đấu bằng cách đánh và xé xác tay chân. Với bộ da dày và thiết kế cơ thể của cá sấu, đặc biệt là khi ở dưới nước, sẽ giúp nó sống sót sau bất kỳ cú đánh hoặc bước nào của khỉ đột. Cá sấu sông Nin là cá sấu lớn thứ 2 thế giới, được biết đến là loài có thể giết những động vật lớn hơn nhiều so với khỉ đột. 2. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ chiến đấu với nhau bằng cách vung cổ vào nhau như thể chúng đang trong một cuộc thi đập gối vậy. Đôi khi sư tử tấn công hươu cao cổ và giành chiến thắng, nhưng điều ngược lại cũng có thể xảy ra. Cú đá cực mạnh của hươu cao cổ sẽ giết chết hoặc làm sư tử bị thương nặng. Khỉ đột có khả năng nhanh chóng leo lên chân và cổ của hươu cao cổ và thực hiện các cú cắn, nhưng các vết thương này khó lòng khiến hươu cao cổ bị hạ. Một con hươu cao cổ trưởng thành nặng hơn một con khỉ đột lưng bạc từ 7 đến 10 lần và có những cú đá rất nguy hiểm. Hươu cao cổ đực có thể có trọng lượng tối đa lên đến 1.930 kg và do đó có kích thước và sức mạnh vượt trội hơn nhiều. Một cú húc đầu của một con hươu cao cổ được trang bị bằng oxycon sẽ cực kỳ nguy hiểm. Tuy nhiên nó chỉ hiệu quả với những đối thủ có chiều cao giống như nó mà thôi. Dù vậy, những cú đá của hươu cao cổ vẫn có thể giết chết bạn. Có người đã từng bị giết theo cách đó. Chính xác hơn, đó là những cú đập xuống bằng 2 chân trước. Hươu cao cổ có thể đánh bại một con khỉ đột bằng vũ khí này. Mình nghĩ rằng chỉ một cú đập chính xác của hươu cao cổ cũng đủ khiến một con khỉ đột bị thương nặng, và sau đó nó khó lòng di chuyển linh hoạt để có thể né tránh các đòn tấn công tiếp theo. Tuy nhiên ở chiều ngược lại, khỉ đột cũng có thể thắng bằng cách đập gãy chân của hươu cao cổ. Cú đập của khỉ đột được biết là có thể làm vỡ kính bảo vệ trong vườn thú. 1. Hổ. Cả hổ Bengal và khỉ đột lưng bạc đều là vua trong môi trường riêng của chúng. Chúng là những động vật to lớn, mạnh mẽ và thông minh. Khi hổ tấn công khỉ đột không phải là mục tiêu an toàn và dễ dàng như các con thú ăn cỏ khác. Nó có thể giáng những đòn đánh mạnh mẽ vào hổ. Hổ có thời gian phản ứng nhanh hơn, móng vuốt dài hơn, khỏe hơn, răng nanh to hơn cũng như khả năng cơ động tốt hơn. Và không thể không đề cập đến việc hổ to lớn hơn so với khỉ đột một cách đáng kể. Về cơ bản, hai đấu sĩ này có hạng cân khác nhau nếu như bạn xét đến phân loài hổ Bengal. Với lực cắn 475 kg trên 1 inch vuông, lực cắn của hổ không thua nhiều so với của khỉ đột. Mặt khác, răng nanh hổ dài hơn răng nanh khỉ đột từ 1,25 đến 2,5 cm. Một cơ thể mạnh mẽ và bộ lông dày của hổ là những lợi thế khác. Mình nghĩ rằng nhờ kỹ năng săn mồi ấn tượng của loài hổ, nó có thể phục kích một con khỉ đột và giết nó mà không bị thương tích quá nhiều. Hổ thậm chí sẽ làm điều này tốt hơn cả sư tử. Tuy nhiên, nếu như khỉ đột chỉ phải đấu với những phân loài hổ nhỏ như hổ Sumatra, đặc biệt nếu chiến đấu với một con hổ cái, thì một con khỉ đột lưng bạc đực lớn có thể sẽ giành chiến thắng. Nhân tiện nói về hổ thì các bạn có thể xem clip phân tích 9 phân loài hổ còn sống cũng như đã tuyệt chủng mà mình đã làm gần nhất. Clip của kênh hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại.